Bài thánh ca đó còn nhớ không nghe. Chiều ngày 24 tháng 9 năm 2025, bầu không khí tại Sài Gòn như lặng đi. Tin buồn lan nhanh từ quận Tân Bình. Nhạc sĩ Nguyễn Vũ, người đã chạm đến trái tim hàng triệu thế hệ bằng ca khúc bất hủ bài thánh ca buồn, đã trút hơi thở cuối cùng ở tuổi 81. Liệu có ai nghĩ rằng người từng khiến sân khấu miền Nam rực rỡ sẽ chọn cách ra đi trong yên lặng như vậy? Và liệu rằng chính bài hát mà cả đời ông gìn giữ, khắt khe từng lời ca, lại trở thành khúc tiễn biệt cuối cùng của một nhạc sĩ vĩ đại? Nguyễn Vũ, tên khai sinh là Nguyễn Tuấn Khanh, sinh ra tại Hà Nội, nhưng tuổi thơ ông trôi dạt nơi cao nguyên Đà Lạt, nơi những ngọn thông, những con dốc dẫn lên nhà thờ con gà in sâu ký ức tuổi 14, ký ức về một mối tình đơn phương vụng dại, ngây thơ mà trọn đời ông không quên. Từ những bản nhạc thiếu nhi, từ giải thưởng đơn ca khi mới 12 tuổi tại Đài Phát thanh Đà Lạt, ông đã bắt đầu nuôi dưỡng niềm đam mê âm nhạc với sự say mê gần như tuyệt đối. Khi chuyển vào Sài Gòn năm 1958, Nguyễn Vũ bắt đầu một hành trình âm nhạc đầy thử thách. Những ca khúc đầu tay như Một loài chim biển và các tác phẩm ký danh anh Thái, Lời cuối cho em, Nhìn nhau lần cuối đã dần đưa tên tuổi ông đến gần khán giả hơn. Nhưng chưa gì sánh nổi với thành công vang dội năm 1972 khi bài Thánh ca buồn ra đời, một bản nhạc viết trong chưa đầy 2 giờ. Lấy cảm hứng từ ký ức tuổi mới lớn, đã trở thành ca khúc Giáng sinh bất hủ, sống mãi trong lòng hàng triệu người Việt. Nhưng Nguyễn Vũ không chỉ là nhạc sĩ của một bản hit. Ông là người thầy lặng lẽ, là tín hữu công giáo với tên Thánh Đa Minh, sống giản dị, nghiêm khắc với chính âm nhạc của mình. Sự ra đi của ông là mất mát lớn, nhưng cũng là dịp để nhìn lại cả một hành trình âm nhạc, một cuộc đời tận hiến cho cảm xúc và sự trung thực trong từng nốt nhạc. Trước khi cùng nhau bước vào câu chuyện đầy xúc cảm về Nguyễn Vũ và bài Thánh ca buồn, hãy ấn like, đăng ký kênh và để lại bình luận về những ký ức âm nhạc mà bạn còn giữ trong lòng. Liệu có ai giống như ông, sống trọn với âm nhạc và để lại dấu ấn bất tử trong trái tim người nghe? Chiều mưa lất phất trên những con dốc nhỏ của Đà Lạt, nơi những ngôi nhà tường vàng ố và những ngọn thông đứng sừng sững. Một cậu bé 14 tuổi mang tên Nguyễn Tuấn Khanh vẫn cắp cây guitar chạy qua từng góc phố. Nhà thờ con gà, với chiếc tháp chuông cao vút, là nơi ghi dấu những ký ức đầu đời không thể nào quên của ông. Trong bầu không khí se lạnh ấy, tiếng chuông ngân vang như hòa, cùng nhịp tim trẻ thơ, khắc sâu vào tâm trí cậu những rung động đầu tiên về âm nhạc và tình cảm. Cha mẹ ông, những người đã dạy ông biết trân trọng những giá trị giản dị, luôn ủng hộ niềm đam mê âm nhạc, để mặc cậu tự do khám phá các nhạc cụ và tự luyện tập hàng giờ. Từ guitar, harmonica đến piano, không một loại nhạc cụ nào có thể làm khó cậu bé, và tiếng hát trong trẻo của cậu thường vang lên trong các buổi sinh hoạt thiếu nhi tại Đài Phát thanh Đà Lạt. Tại ngôi nhà nhỏ nơi con dốc dẫn lên nhà thờ, ký ức đầu tiên về tình yêu đã âm thầm nảy nở. Một buổi chiều Giáng sinh, khi mưa lất phất rơi trên mái ngói cũ, cậu tình cờ gặp một cô gái đi lễ, mái tóc xõa mềm và bước chân nhẹ nhàng như một hình ảnh in đậm trong tâm trí cậu. Không dám lại gần, chỉ lặng lẽ đứng nhìn, trái tim trẻ con bỗng nhói lên một nhịp khác thường. Khoảnh khắc trú mưa dưới mái hiên cùng cô gái, nghe cô ngân nga một giai điệu mỏng manh đã trở thành một kỷ niệm thấm đẫm cảm xúc, đủ để châm ngòi cho những bản nhạc sau này. Cậu bé Nguyễn Tuấn Khanh học cách quan sát, cảm nhận và giữ cho riêng mình những rung động đầu đời ấy, biết trân trọng vẻ đẹp mỏng manh của cuộc sống và của âm nhạc. Bối cảnh xã hội lúc ấy không dễ dàng. Đất nước chia đôi, nỗi lo lắng và bất ổn len lỏi vào từng ngóc ngách. Tuy nhiên, trong thế giới nhỏ bé của mình, cậu bé tìm thấy sự an yên nơi âm nhạc, nơi những nốt nhạc trầm bổng có thể kể chuyện đời, kể chuyện tâm hồn. Từ những bản nhạc thiếu nhi đoạt giải ở đài phát thanh, đến những buổi đàn cho bạn bè và người quen, cậu học được cách biến cảm xúc thành âm thanh, cách để nhạc cụ kể câu chuyện riêng của chính mình. Tính cách nhạy cảm, yêu cái đẹp và biết rung động trước những khoảnh khắc tinh tế bắt đầu hình thành từ đây, tạo nền tảng cho sự chân thành và khắt khe sau này trong âm nhạc. Một giai thoại ít người biết là cậu bé từng lặng lẽ ghi chép lại tiếng chuông, tiếng mưa và từng bước chân của cô gái tuổi 14 trong cuốn nhật ký nhỏ. Những trang giấy mỏng ấy ẩn chứa nỗi nhớ, sự rung động và những cảm xúc chưa trọn vẹn, chính là hạt mầm cho bài thánh ca buồn sau này. Mỗi lần nhìn lại, ông vẫn thấy như đang trở về Đà Lạt,
đứng dưới mái hiên nhà thờ con gà, nghe mưa rơi nhẹ nhẹ, nghe tiếng cô gái ngân giai điệu đầu đời. Ký ức tuổi thơ ấy không chỉ là cảm hứng âm nhạc, mà còn là thước đo tính cách, nhạy cảm, nhưng kiên định. Yêu âm nhạc, nhưng biết giữ gìn sự trung thực, trân trọng khoảnh khắc, nhưng không vội vàng xô đẩy thời gian. Tuổi thơ giản dị, giàu cảm xúc ấy đã dạy ông cách nhìn cuộc đời bằng trái tim và đôi tai nhạy cảm, để rồi khi trưởng thành, Nguyễn Vũ có thể viết nên những ca khúc đi vào lòng người. Không chỉ là âm nhạc, mà là những ký ức sống động, là nhịp thở của một thời tuổi trẻ đã qua, nhưng vẫn bất tử trong từng nốt nhạc. Tuổi trẻ của Nguyễn Vũ không chỉ gắn liền với những con dốc mưa phùn của Đà Lạt, mà còn là hành trình âm nhạc đầy thử thách và đam mê. Những ký ức tuổi 14, khoảnh khắc trú mưa dưới mái hiên nhà thờ con gà đã khắc sâu vào tâm hồn ông một tình yêu âm nhạc mãnh liệt, một cách nhìn nhạy cảm với nhịp điệu và giai điệu. Khi chuyển vào Sài Gòn năm 1958, Nguyễn Vũ bước vào một thế giới mới, nơi ánh đèn sân khấu, những phòng thu sôi động và công chúng háo hức chờ đợi những giai điệu mới. Từ những ca khúc đầu tay như Một loài chim biển ra đời năm 1965, ông bắt đầu được giới mộ điệu biết đến, nhưng phải đến những tác phẩm ký danh anh Thái như Lời cuối cho em, Nhìn nhau lần cuối và Bài cuối cho người tình, sự nghiệp ông mới thực sự khởi sắc. Elvis Phương, ca sĩ trình bày nhiều ca khúc này, từng thừa nhận rằng phong cách trữ tình nhưng đầy cảm xúc của Nguyễn Vũ khiến người nghe phải lắng lại, cảm nhận từng lời ca, từng nhịp điệu như một câu chuyện đời sống. Những năm đầu theo nghề, Nguyễn Vũ đối mặt không ít thử thách. Khó khăn không chỉ đến từ sự cạnh tranh của thị trường nhạc Sài Gòn lúc bấy giờ, mà còn từ chính sự nghiêm khắc với bản thân. Ông chưa từng cho phép mình viết nhạc theo cảm hứng hời hợt. Mỗi nốt nhạc, mỗi câu chữ phải trung thực với cảm xúc, phải giữ trọn vẹn tinh thần của ký ức và câu chuyện riêng. Khi hãng Sơn Ca mời viết ca khúc mới cho tuyển tập nhạc Giáng sinh số 3, ông phải tìm lại nguồn cảm hứng từ những kỷ niệm tuổi 14 ở Đà Lạt, mưa rơi lất phất, mái hiên nhà thờ con gà, tiếng cô gái ngân giai điệu đầu đời, để biến những rung động ấy thành một bản nhạc hoàn chỉnh. Thời gian trôi qua, nhưng ký ức ấy vẫn sống động đến mức chỉ trong chưa đầy 2 giờ, Nguyễn Vũ đã hoàn tất bài Thánh ca buồn, một bản nhạc vừa nhẹ nhàng, vừa đầy dứt, đủ sức chạm đến trái tim người nghe ngay từ những nốt đầu tiên. Ngày Thái Châu trình bày ca khúc, bầu không khí trên sân khấu Sài Gòn trở nên lắng đọng. Giai điệu trầm ấm, lời ca ngân vang như thì thầm với ký ức tuổi trẻ, khiến công chúng miền Nam ngay lập tức đón nhận. Khác với những ca khúc Giáng sinh vui tươi, bài Thánh ca buồn mang nỗi buồn nhẹ nhưng sâu lắng, gợi nhớ những mối tình dang dở, những ngày xa cách và cả những ước mơ còn dang dở. Bản nhạc nhanh chóng lan tỏa khắp các phòng trà, đài phát thanh, đến từng gia đình, từng quán cà phê, và từ đó trở thành một phần ký ức chung của nhiều thế hệ người Việt. Các nhà báo âm nhạc thời đó nhận xét rằng, không phải ai cũng có thể viết được một ca khúc vừa đơn giản về giai điệu, vừa sâu sắc về cảm xúc như Nguyễn Vũ. Thái Châu từng chia sẻ rằng, nhờ bài hát này, anh mới thật sự tìm thấy tiếng nói riêng trong âm nhạc, và Elvis Phương cũng coi đây là một trong những bước ngoặt quan trọng của sự nghiệp mình. Sau thành công vang dội của bài Thánh ca buồn, Nguyễn Vũ không dừng lại. Ông tiếp tục sáng tác nhiều ca khúc mang dấu ấn riêng, đa phần xoay quanh chủ đề trữ tình và hình tượng biển, những con sóng, những đêm hải hành, những sao rơi trên biển. Tất cả đều mang màu sắc trầm lắng nhưng giàu chất thơ. Tác phẩm như Ga chiều phố nhỏ, Huyền thoại chiều mưa, Biển tím, Vùng biển trời và Màu áo em cho thấy khả năng khắc họa cảm xúc qua hình ảnh thiên nhiên, biến biển cả không chỉ là phong cảnh mà còn là ẩn dụ cho nỗi cô đơn, sự chờ đợi và những mối tình dang dở. Âm nhạc của ông không chỉ là âm nhạc để nghe, mà còn là không gian để người nghe thả tâm hồn, để cảm nhận từng nhịp thở, từng cảm xúc đọng lại trong trái tim. Nguyễn Vũ cũng là người thầy âm nhạc tận tâm, sống giản dị nhưng nghiêm khắc với nghề. Ông dạy học trò cách cảm âm, cách giữ sự trung thực trong từng nốt nhạc, nhấn mạnh rằng nghệ thuật không được phép hời hợt hay thay đổi một cách tùy tiện. Chính sự nghiêm khắc ấy đã tạo nên một phong cách âm nhạc đậm dấu ấn cá nhân, vừa riêng tư vừa phổ quát, khiến bài Thánh ca buồn và các tác phẩm khác sống mãi trong lòng công chúng. Đỉnh cao của Nguyễn Vũ không chỉ là danh tiếng mà bài hát mang lại, mà còn là ảnh hưởng sâu rộng đến nhiều thế hệ ca sĩ và người nghe. Khi nhắc đến ông, người ta nhớ ngay đến hình ảnh một nhạc sĩ vừa nghiêm khắc với âm nhạc, vừa chân thành và nhạy cảm với cuộc sống, một người đã biến những rung động đầu đời, những ký ức tuổi trẻ,
thành những ca khúc bất hủ vượt thời gian. Chính từ ký ức ấy, từ những ngày đầu với guitar và harmonica đến sân khấu Sài Gòn và phòng thu của hãng Sơn Ca, Nguyễn Vũ đã xây dựng một di sản âm nhạc vừa sâu lắng vừa sống động, để lại dấu ấn khó phai trong lòng mọi người. Sau năm 1975, cuộc đời của Nguyễn Vũ bước vào một giai đoạn trầm lắng nhưng không kém phần thử thách. Giữa bối cảnh đất nước thay đổi, nhiều nhạc sĩ cùng thời rời khỏi Việt Nam hoặc im lặng trước những biến động xã hội, ông chọn một con đường khác, sống giản dị, rời xa ánh đèn sân khấu và tiếp tục âm thầm gieo mầm âm nhạc ở quận Tân Bình. Quyết định này, vừa là lựa chọn cá nhân, vừa là phản ứng trước hoàn cảnh lịch sử, đã trở thành một biến cố lớn trong cuộc đời ông. Trong khi công chúng vẫn nhớ đến ông qua bài Thánh ca buồn, chính bản thân Nguyễn Vũ đôi khi cảm thấy cái bóng của ca khúc này che phủ toàn bộ sự nghiệp. Dù viết hàng chục ca khúc khác, niềm say mê và tài năng của ông dường như bị giới hạn bởi sự nổi tiếng của bản nhạc bất hủ. Mỗi khi nhắc tới nó, ông vừa tự hào vừa trăn trở, một tác phẩm để đời nhưng cũng là một gánh nặng vô hình. Nguyên nhân sâu xa cho sự lựa chọn này xuất phát từ chính tính cách và triết lý sống của Nguyễn Vũ. Ông luôn nghiêm khắc với bản thân và âm nhạc của mình, không chấp nhận viết nhạc hời hợt, không tha thứ cho bất cứ sự biến tấu sai lệch nào của tác phẩm. Sức nặng của di sản âm nhạc và sự trung thành tuyệt đối với ký ức tuổi trẻ khiến ông tự tạo cho mình một lối sống kín đáo, tránh xa sự phô trương của sân khấu, nhưng lại âm thầm gieo ảnh hưởng sâu rộng. Hoàn cảnh lịch sử sau 1975 cũng góp phần định hình con đường này. Xã hội thay đổi, các cơ hội biểu diễn hạn chế, nhưng Nguyễn Vũ vẫn giữ được cốt cách của người nghệ sĩ trung thực. Dư luận lúc ấy vừa tò mò vừa cảm phục. Một số đồng nghiệp thầm khen ông khắt khe nhưng chân thành, trong khi số khác lại thấy ông khó gần, thậm chí hơi bảo thủ. Học trò kể lại rằng mỗi buổi học tại căn nhà nhỏ của ông ở quận Tân Bình đều nghiêm túc, không hề có sự lơ là. Từ cách cầm đàn, cảm âm đến từng nốt nhạc đều được chỉ dạy cẩn thận. Các báo chí âm nhạc khi viết về ông thường nhấn mạnh sự nghiêm khắc và tinh thần trung thực, nhưng cũng không quên ca ngợi khả năng truyền cảm hứng thầm lặng mà bền bỉ. Chính thái độ này khiến nhiều người cảm nhận được một hình ảnh vừa cô đơn vừa vĩ đại, như một người nhạc sĩ sống trong bóng của chính di sản của mình. Hậu quả của sự lựa chọn sống giản dị ấy không chỉ ảnh hưởng tới đời sống cá nhân mà còn hình thành một phong cách âm nhạc đặc trưng. Nguyễn Vũ ít xuất hiện trên sân khấu, ít tham gia các chương trình quảng bá, nhưng mỗi tác phẩm ra đời đều tinh tế, sâu lắng và giữ nguyên bản chất ký ức. Công chúng vẫn nghe bài Thánh ca buồn mỗi mùa Giáng sinh, và qua đó hình ảnh ông trở nên huyền thoại, vừa gần gũi như người thầy âm nhạc, vừa xa vời như nhạc sĩ đứng trong bóng đêm sáng tạo. Mỗi ca khúc về biển, những con sóng, sao rơi hay những đêm hải hành đều trở thành chứng tích của một tâm hồn nhạy cảm nhưng cô đơn, vừa dữ dội vừa trầm lắng. Cao trào trong giai đoạn này chính là sự cô đơn và hy sinh cho nghệ thuật. Nguyễn Vũ biết rằng, việc giữ sự trung thực và cống hiến trọn vẹn cho âm nhạc đồng nghĩa với việc từ bỏ sự hào nhoáng, danh vọng và đôi khi là sự công nhận trực tiếp. Mối dây tình cảm và nghề nghiệp với các nhạc sĩ cùng thời như Đức Huy cũng là minh chứng cho con đường riêng của ông. Hai người cùng lớn lên trong bầu không khí âm nhạc, nhưng chọn lối đi khác nhau. Đức Huy với phong cách pop trẻ trung, rực rỡ trên sân khấu, còn Nguyễn Vũ lại ẩn mình để âm nhạc tự nói thay mình. Dù ở những vị trí khác nhau, họ vẫn nối kết nhau bằng những kỷ niệm âm nhạc và sự thấu hiểu dành cho nghề. Những năm tháng này, Nguyễn Vũ trở thành biểu tượng của một nhạc sĩ tận tâm nhưng xa lạ, một người sống với âm nhạc hơn cả với chính mình. Các bài báo và ký ức học trò nhấn mạnh rằng chính sự kiên định và khắt khe ấy đã làm nên di sản bền vững, nhưng đồng thời cũng tạo ra cảm giác hụt hẫng, lẻ loi trong đời sống cá nhân. Khán giả nhìn vào chỉ thấy bài Thánh ca buồn vang lên trong phòng trà hay đài phát thanh, nhưng phía sau đó là một nhạc sĩ âm thầm, tách biệt, luôn đối diện với chính nỗi cô đơn của mình và sự áp lực từ di sản quá lớn mà ông tự tạo ra. Có thể nói, biến cố lớn nhất trong đời Nguyễn Vũ không phải là mất đi một cơ hội hay một người bạn, mà là lựa chọn sống hoàn toàn với âm nhạc, chịu đựng bóng đổ của chính tác phẩm nổi tiếng nhất và hy sinh ánh hào quang để giữ nguyên giá trị trung thực của nghệ thuật. Chính nỗi cô đơn, sự kiên định và lòng yêu nghề ấy đã làm nên hình ảnh một nhạc sĩ không chỉ tài năng mà còn vĩ đại theo cách riêng, chạm đến trái tim hàng triệu người qua từng nốt nhạc, từng giai điệu
và từng lời ca mà ông trân trọng suốt cuộc đời. Sau những năm tháng chịu áp lực từ thành công của bài thánh ca buồn và sống trong bóng đổ của chính tác phẩm nổi tiếng nhất, Nguyễn Vũ chọn cho mình một cuộc sống giản dị, tách biệt với ánh đèn sân khấu. Ông không tìm kiếm hào quang hay danh tiếng, mà thay vào đó dành thời gian cho âm nhạc theo cách riêng. Mở lớp dạy nhạc tại nhà ở quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh từ khoảng năm 1990. Những căn phòng nhỏ của ông không có bảng hiệu quảng cáo, không hoa hòe phô trương, nhưng luôn tràn ngập âm nhạc và niềm hứng khởi của các học trò. Ông tận tâm chỉ dạy từng hợp âm guitar, cách cảm âm, và quan trọng nhất là truyền cho học trò sự trung thực với âm nhạc. Mỗi nốt nhạc phải là tiếng nói thật của trái tim. Những buổi học ấy không chỉ dạy kỹ năng, mà còn gieo vào các em niềm yêu âm nhạc chân thành, khơi dậy sự nhạy cảm với cảm xúc và khát vọng sáng tạo. Nhiều học trò sau này nhớ lại hình ảnh ông già tóc bạc, áo sơ mi giản dị, kiên nhẫn chỉ từng ngón đàn, với ánh mắt nghiêm khắc nhưng đầy yêu thương, là một hình mẫu về người thầy và nghệ sĩ tận tâm. Bên cạnh việc dạy nhạc, Nguyễn Vũ vẫn tiếp tục sáng tác. Phần lớn các tác phẩm sau này vẫn trung thành với những chủ đề gần gũi và sâu lắng, đặc biệt là hình tượng biển, nơi ông gửi gắm cảm xúc, nỗi cô đơn, sự chờ đợi và những mối tình dang dở. Các ca khúc như Biển tím, Vùng biển trời và Màu áo em, Một đêm hải hành hay Sao rơi trên biển tiếp tục cho thấy phong cách trữ tình, nhẹ nhàng nhưng sâu sắc, tạo nên không gian âm nhạc vừa riêng tư vừa phổ quát. Mỗi nốt nhạc là một câu chuyện, mỗi giai điệu là một ký ức, giúp người nghe cảm nhận cả một thế giới nội tâm phong phú, đồng thời khẳng định triết lý sống trung thực và chân thành với âm nhạc mà ông theo đuổi suốt đời. Trong đời sống đời thường, ông giữ thói quen giản dị. Sáng sớm đi bộ tập thể dục, trưa uống cà phê cùng vài người bạn, chiều trở về căn nhà nhỏ để dạy nhạc hoặc đàn guitar, piano cho chính mình và học trò. Với hàng xóm, ông chỉ là ông giáo nhạc cần mẫn, một người hiền lành, điềm đạm. Những khoảnh khắc này phản ánh rõ bản chất khiêm nhường và nội tâm phong phú của một nhạc sĩ đã trải qua hơn nửa thế kỷ gắn bó với âm nhạc. Ngày 24 tháng 9 năm 2025, Nguyễn Vũ qua đời một cách bình thản do nhồi máu cơ tim, hưởng thọ 81 tuổi. Sự ra đi của ông không gây ồn ào, nhưng để lại niềm tiếc thương sâu sắc trong giới nghệ sĩ và công chúng. Mỗi mùa Giáng sinh, khi bài thánh ca buồn vang lên, nhiều người vẫn cảm nhận được tinh thần và trái tim của người nhạc sĩ đã sống trọn với âm nhạc. Di sản của ông không chỉ nằm trong những ca khúc nổi tiếng, mà còn ở tinh thần trung thực, niềm say mê âm nhạc và cách sống giản dị, truyền cảm hứng cho thế hệ trẻ tiếp nối. Các học trò, những người đã từng ngồi lắng nghe từng nốt nhạc do ông chỉ dạy, vẫn mang theo những bài học về âm nhạc và cuộc đời mà ông truyền lại, lan tỏa ảnh hưởng của ông đến nhiều thế hệ sau. Nguyễn Vũ ra đi trong yên lặng, nhưng âm nhạc và giá trị tinh thần mà ông để lại vẫn sống mãi. Ông là minh chứng cho một cuộc đời sống đúng với đam mê, nơi ánh sáng rực rỡ của sân khấu không phải là đích đến, mà là âm nhạc và sự chân thành với trái tim mỗi người nghe mới là điều cốt lõi. Dù đã ra đi, hình ảnh người thầy, người nhạc sĩ giản dị nhưng vĩ đại ấy vẫn hiện diện trong từng nốt nhạc, từng lời ca, để lại dư âm khó phai trong lòng người yêu nhạc Việt Nam. Nhìn lại hành trình của Nguyễn Vũ, từ những con dốc mưa lất phất của Đà Lạt, nơi cậu bé 14 tuổi lần đầu rung động trước tiếng chuông nhà thờ con gà và hình bóng cô gái tuổi học trò, đến những nốt nhạc đầu tiên trong Một loài chim biển, và cuối cùng là bài thánh ca buồn, một ca khúc bất hủ vượt thời gian. Chúng ta thấy một cuộc đời gắn bó trọn vẹn với âm nhạc. Từ những ký ức tuổi thơ ngây ngô, qua từng giai đoạn khó khăn, nghiêm khắc với bản thân và trung thành với cảm xúc, Nguyễn Vũ đã xây dựng một sự nghiệp vừa sâu lắng vừa giàu cảm xúc, trở thành người nhạc sĩ không chỉ của một ca khúc nổi tiếng, mà của cả một thế hệ người nghe Việt Nam. Phong cách sống giản dị, lặng lẽ, tách biệt với ánh đèn sân khấu rực rỡ, nhưng luôn trung thực với âm nhạc, cho thấy một triết lý nghệ thuật sống động. Giá trị của âm nhạc không chỉ ở sự nổi tiếng hay hào nhoáng, mà ở sự chân thành và tận tâm. Nguyễn Vũ đã chọn cách dành thời gian truyền đạt những điều này cho học trò, mở lớp nhạc tại nhà, giữ gìn và lan tỏa tinh thần âm nhạc chân thật. Các ca khúc về biển, những nốt nhạc trầm lắng nhưng giàu cảm xúc, trở thành dấu ấn không thể phai mờ, chứng minh sức sống bền bỉ và sự ảnh hưởng sâu rộng của ông. Sự trung thực trong sáng tác, sự nghiêm khắc với bản thân và lòng tận tụy với nghề của Nguyễn Vũ là thông điệp dành cho tất cả những ai yêu âm nhạc,
Giá trị nghệ thuật vượt thời gian chỉ có thể được hình thành từ trái tim chân thành, từ những dung cảm thật sự và từ cách sống trung thực với chính mình. Âm nhạc của ông không chỉ là giai điệu để nghe mà còn là nhịp tim của ký ức, của cảm xúc và của tâm hồn mỗi người đã từng một lần rung động khi nghe bài thánh ca buồn. Và giờ đây, khi nhạc sĩ đã ra đi, những nốt nhạc ấy vẫn vang vọng, nhắc nhở chúng ta về một cuộc đời sống trọn với đam mê và chân thành. Liệu có còn ai sống và sáng tạo âm nhạc với sự chân thành đến thế như Nguyễn Vũ? Đây là câu hỏi để mỗi người yêu âm nhạc tự suy ngẫm, đồng thời là lời mời gọi chúng ta trân trọng những giá trị tinh thần mà ông đã để lại. Nếu bạn từng cảm nhận được ký ức, cảm xúc hay những khoảnh khắc rung động khi nghe bài thánh ca buồn, hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn bên dưới phần bình luận. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để tiếp tục cùng chúng tôi khám phá những cuộc đời, âm nhạc và những ký ức vàng son của những nhạc sĩ, nghệ sĩ đã để lại dấu ấn sâu sắc trong văn hóa Việt Nam.